hướng dẫn gia công cái chi tiết này bằng phương pháp Adaptive. Vậy thì thông thường nếu mà chúng ta sử dụng mặc định Adaptive ở trên phần mềm Onyx tại những cái biên dạng thành này thì mọi người để ý là nếu nó đang ăn theo kiểu pattern từ ngoài vào trong, khi mà cái thành của chúng ta quá mỏng thì có thể là nó sẽ nguy hiểm con dao và nguy hiểm cho cả chi tiết của chúng ta. Vậy thì đối với những cái trường hợp thành này và thành này chúng ta có thể giải quyết bằng cách như nào? Và các bạn vào cutting parameter, các bạn chọn ở đây pilot cutting và các bạn chọn là helical motion. Thì đối với cái kiểu này thì cái đường dao của chúng ta sẽ là, đối với những cái biên dạng thành, cái này gọi là biên dạng pilot thì nó sẽ ăn theo kiểu helical. Và bây giờ mình sẽ generate đường dao nhé. Rồi đến cái biên dạng nhỏ thì mình bắt đầu giảm tốc độ này để dễ nhìn này. Đó, vẫn ăn pattern, đến đây thì bắt đầu ăn helical như thế này thì nó sẽ ổn áp hơn rất là nhiều. Ok, chúc các bạn thành công.